Xin chào bạn. Bạn nghĩ rằng thiền là ngồi im như một pho tượng, tâm trí rộng rang và bình yên? Thực sự thì đối với những người mới thiền, trong đó có cả mình đã từng như vậy, thì thiền đối với mình nó thực sự là một cuộc thanh lọc, một cuộc thanh trừng rất dữ dội ở bên trong. Có những khoảng thời gian trong lúc thiền mình cảm thấy đầu bị đau như búa bổ, cảm thấy ngực bị nghẹn lại giống như có tảng đá đè lên, hay là cổ họng bị nghẹn lại tới nỗi không thể thở được nữa, mình buộc phải dừng thiền lại. Có lẽ sẽ nhiều người cảm thấy e ngại hay là dừng lại việc thiền bởi những lời đồn thổi ngây ngô xung quanh thiền như là tẩu hỏa nhập ma hay là ma đạo. Thực sự thì đối với người, dù bạn là người mới tập hay là chỉ là người ngoài cuộc, và bạn thắc mắc không biết tại sao người ta ngồi thiền như thế thì làm được gì cho đời, vậy thì video này sẽ là câu trả lời dành cho bạn. Trong Đông y có câu châm ngôn kinh điển thông bất thống, thống bất thông, nghĩa là ở nơi nào có năng lượng, khí huyết không được lưu thông, tắc nghẽn thì nơi đó bị đau, và ngược lại, nơi nào mà không bị đau nghĩa là nơi đó không có sự tắc nghẽn. Cơ thể của chúng ta lưu trữ ký ức, bạn hãy tưởng tượng những nỗi đau, những tổn thương từ những kiếp sống xa xưa hay là từ ngay trong kiếp này, nó không biến mất đi mà nó chọn cách đóng băng lại ở một nơi nào đó trên cơ thể, ví dụ vùng vai gáy, vùng ngực chẳng hạn. Và khi mà ngọn lửa thiền định đủ nóng ấy, thì nó sẽ làm tan chảy những cái khối băng, cái khối tổn thương tắc nghẽn đó đi. Và đôi khi cái quá trình đó diễn ra khá là dữ dội, nhưng nó là điều cần thiết, bởi vì để chọn được giải phóng, chọn được khỏi tự do thì người ta cần phải xuyên qua nỗi đau. Tuy nhiên bạn cần phải có sự phân biệt là cơn đau của sự giải phóng trong lúc thiền ấy, nó sẽ thường đi kèm với sự nhẹ nhàng, với cái tâm trí sáng rõ sau khi thiền định. Khác với cơn đau mà do mình ngồi sai tư thế, do mình thiền không đúng cách, do mình không được thả lỏng, mình căng cứng trong lúc thiền ấy, thì nó sẽ làm cơn đau âm ỉ và nó làm cho cái tình hình của bạn càng ngày càng tồi tệ hơn, cơ thể của bạn càng ngày càng mệt mỏi hơn. Vì thế hãy lắng nghe cơ thể của mình, là mình đang chữa lành hay là mình đang vô tình gây hại cho mình nhé. Mình nói ra những nội dung này không phải là đang vô tình muốn hướng bạn hãy tìm tới cái sự đau trong lúc thiền, nó để như là một minh chứng, một thước đo cho cái sự chữa lành của mình. Không phải như thế, bởi vì cái đấy còn tùy thuộc vào cơ chế cơ địa của mỗi người, tùy thuộc vào phương pháp thiền của bạn, hay là tùy vào những gì mà bạn mang bên trong mình nữa. Có những phương pháp thiền năng lượng như Kundalini chẳng hạn, người ta có thể vật lộn, người ta lăn đùng đùng ra, kiểu cơ chế phản ứng nó trông khá là dữ dội, kỳ quặc ấy. Nhưng sẽ có những người mà sự chữa lành của họ lại đến một cách nhẹ nhàng, nhỏ giọt như giọt sương. Mình xin kể về trải nghiệm cá nhân của mình, nó không có gì quá đặc biệt đâu, nhưng mà mình muốn kể ra có thể ai đó sẽ cần tham khảo. Đó là trước đây khoảng 2 năm mình bắt đầu thiền bằng phương pháp thiền minh sát, đó là tập trung sự chú ý vào đầu cánh mũi và để ý cái hơi thở đi vào đi ra, chỉ thế thôi, không gì thêm nữa. Và mình đã bắt đầu có những hiện tượng phản ứng từ khoảng 6-7 buổi thiền đầu tiên. Lúc đó đầu đau, đầu rất bị nặng, và cổ, ngực bị đau, cổ thì giống như là bị ai bóp nghẹn lại vậy, giống như ai bóp cổ lại vậy. Và mình vẫn cứ ngồi như thế, trong tư thế như thế, nhưng mà mình buộc không còn tập trung nữa, mà để cho tâm trí lang thang tự do, tâm trí phân tán đi. Lúc đấy thì cảm giác cổ mới được nó mới được nới lỏng ra lại, mình có thể thở lại được bình thường, khá là dữ dội. Và rồi khi mình tập trung trở lại thì cái hiện tượng đó lại xuất hiện trở lại. Trước khi tìm tới tâm linh thiền định, thời điểm đó mình trải qua một biến cố tinh thần rất lớn, và bên trong mình lúc đó vẫn có một cái sự uất nghẹn, uất hận rất sâu ở bên trong ấy. Và cái việc thiền định nó đơn giản là dọn dẹp những rác cảm xúc đó đi. Thời điểm đó mình cũng có vấn đề khá trầm trọng với việc kỹ năng giao tiếp, kỹ năng nói. Mình sẽ không nói sâu về vấn đề này, nhưng mà cho thấy cái luân xa cổ họng của mình nó bị tắc nghẽn nghiêm trọng. Và cho tới thời điểm bây giờ, khi đó thì thiền cái nó đã giải phóng bớt được phần nào. Cho tới thời điểm giờ ấy, mình vẫn không phải là người ăn nói tốt đâu, mình vẫn có vấn đề với nói. Nhưng mà ít nhất là cái việc bây giờ mình đang nói trước ống kính, mình đang nói lên YouTube là việc mà trước đây mình không nghĩ là mình sẽ làm. Mình coi cái việc giờ mình đang ngồi nói đây là một
trái ngọt, một thành quả tốt mà mình đạt được trong thiền định qua việc thiền định. Nếu là với người có tâm lý mê tín ấy, thì họ sẽ cho rằng đó là do oan gia trái chủ tới nó bóp cổ mình để nó ngăn chặn không cho mình tu tập giải thoát đây. Nhưng thực ra đấy không phải. Hãy dẹp bỏ ngay những cái tâm lý mê tín đó ngay từ trong trứng nước. Mình chưa bao giờ có những suy nghĩ như vậy. Đối với trải nghiệm của mình thì những cơn địa chấn đó chỉ diễn ra trong những phiên thiền đầu, và sau đó do mình có thói quen duy trì việc thiền khá thường xuyên ấy, nên nó gần như không xuất hiện trở lại nữa. Còn mình tin rằng với những người mà vài tuần mới thiền một lần, thiền ngắt quãng ấy, thì có thể họ sẽ gặp lại những vấn đề tương tự như thế, chỉ là cường độ có thể nó sẽ giảm hơn nhiều so với lần đầu. Hãy tưởng tượng giống như là một chiếc ghế để ở trong nhà kho ấy. Để 1 năm trời nó bám đầy bụi, lần đầu tiên bạn dọn dẹp trở lại thì có sẽ hơi vất vả, bụi bay tứ tung và khiến bạn ho sặc sụa chẳng hạn. Nhưng mà nếu đem chiếc ghế đó ra để sử dụng hàng ngày, lau chùi thường xuyên thì nó sáng bóng sạch sẽ. Nếu bạn để ý kỹ nãy giờ thì bạn thấy mình chỉ đang toàn nói đến những luân xa phía trên, luân xa tim, họng hay là vùng đầu ấy. Thế còn những luân xa ở hạ tầng phía dưới thì sao? Thực ra trước khi đến với thiền minh sát thì mình đã có một khoảng thời gian thử nghiệm, một quãng thời gian dạo chơi đầy bão táp với Reiki rồi. Nghe có vẻ hơi ngược nhỉ, bởi vì mình học Reiki trước rồi mới học thiền sau. Cái thời điểm học Reiki đó mình còn chưa thể ngồi thiền được quá 5 phút cơ. Cho tới thời điểm bây giờ, khi mà mình đã thực hành một phương pháp thiền khác, một phương pháp mà mình cho nó là phương pháp thiền cao cấp và thấu đáo hơn, nhưng mà công bằng, mình vẫn cứ phải nhận định là Reiki là mở ra một nguồn năng lượng rất mạnh, và nó mạnh tới nỗi mà lúc đấy khiến mình cảm giác mình không kiểm soát được nó, mình hoảng sợ nó, mình không biết mình đang chơi đùa với cái gì, và chính vì thế mà mình phải dừng nó đi và mình chọn một cái phương pháp khác nó an toàn hơn. Hay đúng hơn là thời điểm đó mình đi chọn cho mình một vị đạo sư, một người mà có thể dẫn dắt mình từng bước một, người có thể cho mình tất cả những câu trả lời thỏa đáng cho những cái nỗi hoang mang lo sợ của mình. Cái bạn mà làm giáo viên truyền Reiki cho mình, bạn đấy có khả năng truyền dạy Reiki thật đấy, nhưng mà trong mắt mình thì bạn đấy vẫn chỉ là một người làm về kinh doanh tâm linh thôi. Bạn đấy chưa thể là một đạo sư đúng nghĩa. Ngày xưa ấy, để trở thành một đạo sư, trở thành một Reiki Master, người ta phải dành ra 10 năm khổ luyện cơ. Thì khi đấy mới có thể dẫn dắt người khác được. Ở thời điểm này không ai có sự kiên trì để làm cái việc như thế, làm một thời gian lâu như thế. Chính Reiki đã kích hoạt những vùng luân xa dưới của mình theo một cách rất khó tin. Mình không thể kể hết những thứ đó ra đây được, tại vì nghe nó rất ảo, giống như là phim kiếm hiệp Trung Quốc vậy. Hoặc là những cái đạo diễn của phim đó, họ có một nền tảng kiến thức nhất định rồi, chứ không thể là chỉ dựa bằng trí tưởng tượng đâu. Những hiện tượng đó chủ yếu xuất hiện ra vào ban đêm lúc mình ngủ. Có một lần khi mình ngủ, trong lúc ngủ mình bị đánh thức dậy bởi vì có một cái gì đấy giống như một khối u ấy, nó trồi lên, nó muốn mọc lên từ bụng mình, nó muốn bứt ra khỏi bụng mình với một cái lực rất mạnh và cảm giác rất khó chịu. Lúc đấy mình phải dùng cả hai bàn tay, mình trong vô thức thôi, mình dùng hai bàn tay và mình muốn nhấn cái khối u đó quay trở lại bụng đi, tại vì mình cảm giác bị rất đau ấy, và mình phải dùng hết sức lực để mình nhấn lại. Và nếu mà nằm ngửa ra thì nó rất đau, vì thế mà mình phải nằm nghiêng sang một bên, khom người lại nghiêng một bên, ôm bụng, lăn sang bên này, lăn sang bên kia, kiểu vật lộn cho tới khi mà cái cục khối u đấy nó hoàn toàn bứt ra khỏi bụng mình thì mới thôi. Lúc đấy mới có lại cảm giác nhẹ nhõm yên bình và mình mới có thể ngủ tiếp lại được. Nếu để liên tưởng với phim kiếm hiệp thì hãy hiểu nó giống như là một cái luồng chân khí được đẩy ra đấy. Và có thể là kèm theo những cái độc tố đẩy ra khỏi cơ thể. Mình đã trải nghiệm điều đó khoảng 4-5 lần từ khi mình học Reiki cho tới giờ. Để hiểu tại sao những khối năng lượng có thể trồi lên hay phóng ra khỏi cơ thể một cách sống động như vậy thì mình có thể nhìn nó dưới lăng kính khoa học. Thực tế, cơ thể con người không phải là một khối vật chất rắn và đặc bất biến như là mắt thường vẫn nhìn thấy. Chúng ta được cấu tạo từ những nguyên tử và phân tử
phân tử li ti ấy. Vì thế mà giữa cái hạt ấy nó xoay chuyển liên tục và không chạm vào nhau, không bao giờ chạm vào nhau. Vì thế cái hình hài này, hình hài con người này nó là một cấu trúc lỏng lẻo của năng lượng và những khoảng trống. Chính vì thế khi mà mình nói về cái cảm giác của một cái thứ gì đó nó bùng nổ, nó muốn thoát ra khỏi bụng mình ấy, đó cũng là điều hoàn toàn có thể chấp nhận được. Lời cuối cùng mình muốn nhắn nhủ rằng hãy đừng sợ hãi với những cơn bão bên trong cơ thể của bạn. Đã đến lúc bạn cần phải đối diện với nó. Hãy kiên nhẫn với cơ thể của mình và hãy đi xuyên qua những nút thắt để đến được với sự tự do trọn vẹn. Chúc bạn luôn thành công trên hành trình trở về với chính mình. Cảm ơn bạn lắng nghe. Bye bye.